Trong thực tế thì chúng ta thường xuyên có những cái buổi chia sẻ và thuyết trình một cái nội dung nào đó cho cấp trên hay là đồng nghiệp của chúng ta. Và để giải quyết được vấn đề trên thì hôm nay Hữu sẽ hướng dẫn anh chị cái cách mà chúng ta sử dụng tính năng Deep Research của ChatGPT để nghiên cứu một cái nội dung chuyên sâu. Và từ một cái nội dung chuyên sâu đó chúng ta tạo ra những cái file thuyết trình rất là đẹp, rất là ấn tượng chỉ với một công cụ AI duy nhất. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu nhé. Bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu sử dụng tính năng Deep Research của ChatGPT để nghiên cứu về một cái lĩnh vực hay một cái chủ đề nào đó chuyên sâu. Bây giờ chúng ta sẽ chọn là Deep Research và anh chị lưu ý là ChatGPT cung cấp cho chúng ta là 5 lượt Deep Research hoàn toàn miễn phí trong một tháng. Ở đây thì Hữu đã sử dụng hết 3 lượt rồi nên chỉ còn 2 lượt thôi. Và ngoài cái ChatGPT này còn rất là nhiều công cụ AI khác cung cấp cho chúng ta tính năng Deep Research này. Ví dụ như Gemini của Google cung cấp cho chúng ta một cái nội dung Deep Research rất là chi tiết về cái chủ đề là nghiên cứu về hành vi tiêu dùng của thế hệ Gen Y. Ở đây, bây giờ chúng ta sẽ chọn Deep Research. Chúng ta ra một câu lệnh là hãy nghiên cứu hành vi tiêu dùng của Gen Y vào năm 2024. Và đây là một cái tính năng mình rất thích ở ChatGPT. Đó chính là sau khi chúng ta ra một cái yêu cầu thì ChatGPT nó hỏi lại chúng ta là những các thông tin cụ thể, ví dụ như là lĩnh vực nào nè, rồi cái vị trí địa lý là như thế nào, là mục đích nghiên cứu là gì. Sau khi nhận được phản hồi của ChatGPT thì Hữu đã ra một câu lệnh rất là chi tiết. Ví dụ như báo cáo này nhằm mục đích là cho marketing, rồi tập trung vào lĩnh vực công nghệ, rồi khu vực là ở Việt Nam. Rồi, chúng ta sẽ bắt đầu chạy nhé. Các anh chị lưu ý là để giao tiếp hiệu quả với trí tuệ nhân tạo AI thì chúng ta nên có một cái input và một cái output rõ ràng. Thì một cái input rõ ràng, ví dụ như là hành vi tiêu dùng của Gen Y nè, đó là một cái input rõ ràng. Giả sử như chúng ta gộp lại là hành vi tiêu dùng của Gen X, Gen Y, Gen Z, như vậy nó sẽ không rõ ràng. Và từ đó thì nó sẽ trả về chúng ta một kết quả nó không tốt. Và cái output thì chúng ta nên có một cái độ dài cụ thể, ví dụ như khoảng 5.000 từ chẳng hạn, và có một cái số liệu trích dẫn. Và sau khi chúng ta ra yêu cầu với ChatGPT thì nó đã trả về chúng ta một kết quả là phân tích hành vi tiêu dùng công nghệ của thế hệ Gen Y ở Việt Nam vào năm 2024. Thì nội dung của nó rất là chi tiết, thói quen hành vi mua sắm nè, rồi cho đến là những cái yếu tố ảnh hưởng đến quyết định hành vi tiêu dùng nè, rồi đến là các kênh mua sắm ưa thích của Gen Y nè, nó rất là chi tiết. Và phần sau cùng thì là từ những cái thông tin này nó sẽ tổng hợp cho chúng ta là những cái nguồn mà đã tham khảo để đưa ra được những cái thông tin rất là chi tiết này. Và các anh chị có thể là click vào cái đường link chi tiết trong nội dung để chúng ta xem được là GPT nó lấy thông tin từ cái phần nào trong cái nguồn trích dẫn đó. Và nếu như chúng ta tra cứu những cái thông tin thông thường của Internet thì chúng ta tốn thời gian tra cứu nè, phân tích nè, so sánh đối chiếu rồi tổng hợp lại nữa. Nếu anh chị đã làm qua những cái khâu đó rồi thì nó sẽ tốn rất là nhiều thời gian của chúng ta. Và các anh chị nhấn vào nút nguồn này để xem nó lấy nguồn chi tiết là ở đâu nè. Và sau khi chúng ta có những cái nội dung chi tiết phía trên rồi thì Hữu sẽ ra một câu lệnh là hãy tạo slide thuyết trình từ các nội dung trên. Thì sau một thời gian thì GPT đã trả về chúng ta một cái slide nội dung. Nó gồm có slide tiêu đề nè, mục lục nè, rồi các phần chi tiết từ tổng quan, rồi bối cảnh tiêu dùng, rồi những cái xu hướng tiêu dùng của Gen Y, rồi có những cái phần ví dụ như là chân dung khách hàng, rồi những cái cơ hội thị trường, rồi những cái kết luận và cuối cùng là một cái lời cảm ơn. Và các anh chị có thể lưu ý là chúng ta có thể là xuất cái nội dung này thành file PowerPoint, nhưng mà về cái mặt thẩm mỹ thì nó chưa đáp ứng được. Hữu sẽ sử dụng một cái công cụ AI khác để từ những cái nội dung phân tích báo cáo này Hữu sẽ tạo ra một cái slide thuyết trình hoàn chỉnh. Bây giờ Hữu sẽ copy nội dung này nhé. Copy. Rồi Hữu sẽ sử dụng một công cụ, đó là công cụ là Gamma App để tạo những cái nội dung slide AI. Thì cái công cụ này anh chị chỉ cần đăng ký tài khoản Gmail của mình thôi và sử dụng nó hoàn toàn miễn phí. Và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu sử dụng công cụ này để tạo ra những slide thuyết trình nhé. Chúng ta sẽ chọn Create New. Sau đó chúng ta sẽ chọn là Paste in Text. Rồi chúng ta sẽ dán những nội dung lúc nãy vào chúng ta. Rồi chúng ta chọn Continue. Rồi chúng ta chọn tiếp tục là Continue. Rồi ở đây thì chúng ta sẽ chọn một cái màu hay là kiểu định dạng template cho nó. Ở đây Hữu sẽ chọn phần này, Hữu sẽ chọn là General. Và cái công cụ này nó đã bắt đầu tạo cho chúng ta những slide PowerPoint. Ở bên đây anh chị có thấy là những cái tốc độ nó tạo chỉ tính bằng giây thôi. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng điểm lại cái nội dung tạo ra từ ứng dụng AI này. Thứ nhất là cái tiêu đề nè, rồi những cái hình ảnh và những cái nội dung bên trong. Thì những cái hình ảnh này nó sẽ tương ứng với những nội dung bên trái này. Rồi những cái yếu tố ảnh hưởng nè, cái phần bố cục này được chia rất là đồng đều. Rồi nó có
có những cái biểu đồ so sánh từng cái gen X, gen Y, gen Z với nhau, rồi những cái chiến lược nè. Các chị có thấy là để tạo ra những cái nội dung đẹp như thế này, chỉnh chu như thế này thì nó sẽ tốn rất là nhiều thời gian của chúng ta, nhưng mà chỉ với một cái câu lệnh thôi, một vài nút nhấp chuột thôi, nó đã tạo cho chúng ta những cái slide rất là đẹp như thế này rồi. Vâng, vừa rồi thì Hữu vừa hướng dẫn anh chị cái cách mà chúng ta là tạo một cái nội dung từ Deep Research của ChatGPT, và từ nội dung đó thì chúng ta tạo ra những cái slide thuyết trình rất là đẹp mắt, rất là thu hút với công cụ là Gamma AI. Và anh chị có muốn tìm hiểu về chủ đề gì hãy cùng comment Hữu biết với nhé. Và hẹn gặp lại anh chị trong những video sau.